Chị hai, chị hai. Chị ơi. Chị ơi. Dạ, em đi chơi thấy sao một tên. Mua á. Đây này, để theo em. Đây chị này. Nhanh đi. Chào đây chị ơi. Xe à? Vâng. Trên đây này chị này. Dạ chị này. Lần đầu tiên thấy đấy nhỉ. Chắc xe người ta mất đi lâu lắm rồi đó. Chị nhanh lại nhờ. Lần đầu tiên thấy chắc là chắc xe xe người ta bỏ lâu lắm rồi đó. cũ nát luôn rồi. Nhìn này, cái măng mặc chắc vô cái bánh xe đi. Tiện phải cắt về này lại luộc ăn nhờ. Đang lấy được cái xe này ra nhờ. Hay chị bé cái măng đi nhờ. Chị bé con này. Chiều về ta lại bực xào hay nấu canh gì đó. Hai thằng lại kéo cái xe hộ chị này. Về sửa nó có đi được không nào? Nặng nhỉ. Hay để chị đi mượn dao chặt cái măng đi không đỡ. Nó dễ kéo. Chắc không chị ạ. Rồi chị mượn dao chặt cái măng. Hay là về lấy mượn dao chị với. Nhưng chị chặt măng với. Mới kéo được. Nhá, đi đi. Chị ơi, giờ dao này. Để chị chặt cái măng này. Lấy xe ra này. Đấy đi. Nào, 2, 3 nào. 2, 3. Chị hai xe nát.